chương bài giảng của cô rất là thú vị, rất là vui vẻ, hài hước và cực kỳ hiệu quả. Mình tin tưởng là qua cái khóa học này các bạn sẽ có nhiều cái mới và có nhiều cái sẽ ứng dụng được ngay và luôn. Đấy. Thì quản trị dữ liệu hay là trình bày những cái dữ liệu của mình nó ra một cái visual nó tốt hơn, nó đẹp hơn và nó chính xác hơn. Thì đấy là những cái hiệu quả mà mình đã nhìn thấy. Và tiếp đó thì có lẽ là những cái khóa học sau ấy, mà nó có những cái chương trình khác thì anh hy vọng là chúng ta sẽ có kết hợp mới trong cái thời gian tới.